Các bạn ơi, vậy là mình đã tô màu xong bức tranh ngành chú sâu đeo trên mắt kính màu hồng. Các bạn có thể tham khảo tông màu hôm nay mình tô màu nhé. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem và lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo của mình. Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh channel tô màu của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tô màu bức tranh hình ảnh của bạn sâu đeo kính nhá. Cùng bắt đầu tô màu với mình nhá. Chú sâu mình sẽ tô màu xanh lá cây. Tiếp đến mình sẽ tô màu hồng. Hello, chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại kênh channel tô màu của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tô màu bức tranh hình ảnh chú ong nha. Cùng bắt đầu tô màu với mình nhé. Đầu tiên những hình trái tim mình sẽ tô màu đỏ. Khuôn mặt mình sẽ tô màu vàng. Tận hình màu đen.
Các bạn ơi, về là mình đã tô màu xong bức tranh hình ảnh chú ong vô cùng đáng yêu. Các bạn có thể tham khảo tông màu hôm nay mình tô màu nha. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem và lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo của mình.